Hello, xin chào tất cả các bạn đã có mặt trên kênh của mình. Và đúng như lời hứa ở video trước thì video này mình sẽ cho các bạn biết vì sao khi mình đăng video, mỗi khi mình quay video đều có tiếng ồn nha. Ok thì mình sẽ quay một vài cảnh cho các bạn xem nha. Các bạn biết vì sao mà video của mình đều có tiếng ồn nha. Đấy. Hiện tại thì mình quay ở dưới gầm cầu. Ở trên cầu người ta đang chạy xe nó bán đồ thấy không? Tiếng máy xe rất là lớn luôn. Đó, khó chịu lắm. Mình thì không có phòng stream, không có phòng thu âm. Nói chung là không có phòng riêng luôn. Nó chỉ là phòng quay video. Đấy các bạn. Ok thì bây giờ mình sẽ cho bạn xem một vài cảnh nha. Ok thì bắt đầu chương trình intro nha. Quer fazer